Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Sự tích Phật Bà Quan Âm. Các bé cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa, có một ông vua sinh ra liên tiếp 2 người con gái đầu lòng. Do không có con trai, vua lo lắng không có kẻ nối ngôi, ngày đêm cầu khẩn trời Phật cho hoàng hậu sinh ra được hoàng nam. Nhưng đến khi đứa con thứ 3 ra đời, cũng vẫn là con gái. Vua lấy tên thứ 3 mà đặt cho công chúa Út. Giận cho các đấng thiên liêng đã không phù trợ giúp mình đạt được ý nguyện. Tuổi thọ đã cao, vua muốn cho công chúa thứ 3 lấy chồng, định sẽ truyền ngôi cho vị phò mã. Trái hẳn với 2 chị là Diệu Thanh và Diệu Âm, công chúa 3 không đắm mình trong cung vàng điện ngọc, mà say mê theo tiếng kệ câu kinh, rồi hiến thân cho đạo Phật. Nàng nhất quyết không chịu lấy chồng, khiến vua và hoàng hậu nổi giận, bắt giam nàng ở riêng tại vườn sau của hoàng cung. Một hôm, vua cùng hoàng hậu ngự ra ngoài. Công chúa 3 chạy đến đón xa giá thăm hỏi. Vua lại phán bảo nàng bỏ ý định tu hành để tính việc 100 năm. Song nàng vẫn một mực từ chối và xin phép vua cha xuất gia đầu Phật. Vua giả vờ chiều theo ý con, cho nàng đến tu ở chùa Bạch Tước, đồng thời ra lệnh cho các nhà sư bị mua chuộc phải khuyên nhủ công chúa 3 trở về cung để lấy chồng. Nếu việc không thành thì chùa sẽ bị thiêu cháy và tất cả nhà sư cùng ni cô sẽ đều bị chém đầu. Các nhà sư sợ hãi, tìm đủ mọi cách để làm cho cô công chúa siêu lòng mà hồi tục, nhưng tất cả đều vô hiệu. Vua hay tin liền nổi cơn thịnh nộ, ra lệnh đốt chùa để giết luôn cô công chúa không tuân lệnh vua cha. Nhưng ngọn lửa vua un nổi lên, bao vây cả 4 phía chùa thì trời đang tạnh ráo. Bỗng tu mưa xối xả dập tắt ngay. Vua bèn cho bắt công chúa 3 để xử tử. Nhưng trời lại nổi bão táp dữ dội, sét đánh văng xa lưỡi đao của đao phủ đang nhắm bổ vào cổ của công chúa. Vua vẫn không nguôi giận, lại ra lệnh xử giảo nàng. Quân lính đang sửa soạn dây để treo cổ nàng lên thì bỗng đâu một con cọp lớn phóng qua hàng rào binh sĩ, bao vây cướp mất công chúa 3. Cõng nàng đưa đến chùa Hương Tích. Chùa Hương Tích ở về xã Phù Lưu, thuộc tỉnh Hà Đông, dựng lên vào thời Chính Hòa, nhà Lê, năm 1687. Do 2 bà vợ chúa Trịnh, 2 chị em Đào Thị Cư và Đào Thị Niên cùng nằm mộng, thấy Phật Bà Quan Âm rồi xây cất lên. Từ đời Hồng Đức, vua Lê Thánh Tông cho khắc ngay lên trên cửa vào Hương Tích là Nam Thiên Đệ Nhất Động. Giữa chốn lâm tuyền này, qua bến đục đò suối, rải rác các ngôi chùa ngoài thiên chủ. Tương truyền trong động có một lẫm thấp vô tận trời sinh ra để nuôi cho các nhà sư tu hành ở Hương Tích. Chùa Hương Tích thờ Phật Bà Quan Âm 1000 tai, 1000 mắt, gọi là Thiên Thủ Thiên Nhãn. Cọp cõng công chúa 3 đến đây ở tu hành. Các thú dữ trong rừng núi được cảm hóa đến nghe kinh, rồi chia nhau chim hái trái, nai đi lấy nước, cọp bổ củi, khỉ thì vo gạo, còn rồng thì thổi lửa nấu cơm, giúp đỡ trong công việc hàng ngày. Trong khi ấy, ở triều, vua cha bị phát bệnh hủi, ghê gớm. Các vị danh y được mời đến đều bó tay trước chứng bệnh nan y này. Da thịt vua sần sùi lở lói, các ngón tay chân dần dần rơi rụng, mất cả bàn tay, rồi mù cả 2 mắt. Công chúa 3 tu đến thời kỳ gần đắc đạo, khoác lốt ni cô về thăm nhà. Thấy vua cha bị bệnh thê thảm,
liền tự môi lấy hai mắt trong sáng của mình và chặt cả hai tay để tháp chữa cứu cho cha được lành lặn trở lại. Sau đó, cô công chúa hóa về niết bàn, rồi sao lại độ cho vua, hoàng hậu cùng hai chị được thành Phật. Tục truyền rằng công chúa Ba vốn là Phật Bà Quan Âm đầu thai xuống thế. Sự tích trên đây được giới tu hành truyền tụng thành kinh chữ Nôm cho thiện nam tín nữ nhắc nhở đến trong lúc chảy hội chùa Hương vào tiết đầu xuân hàng năm, từ mồng 10 tháng Giêng đến cuối tháng 3. Câu chuyện về sự tích Phật Bà Quan Âm đến đây đã hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nhé.